Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Và ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước 1. Cách đây cũng không lâu thì mình có xuất bản một cái mẫu nhà với hành lang chữ L truyền thống ở nông thôn với cái chiều rộng mặt tiền là 7 m và cái chiều sâu là 16 m. Được sự đón nhận và quan tâm của rất là nhiều người quan tâm về cái mẫu nhà này. Đó cũng chính là cái động lực giúp mình tạo thêm một cái phiên bản nữa của cái mẫu nhà cấp 4 hành lang chữ L truyền thống ở nông thôn. Và trong cái phiên bản của cái mẫu nhà lần này thì mình có một cái sự điều chỉnh về cái hành lang nha các bạn. Nếu như các bạn có dịp nhìn ngắm cái mẫu nhà này thì các bạn cũng cảm thấy rất là quen thuộc phải không các bạn? Và các bạn đã nhìn thấy đâu đó ở những tỉnh miền Tây Nam Bộ như là Cà Mau, Long An, Bạc Liêu, Đồng Tháp, An Giang đó các bạn. Đây chính là một cái mẫu nhà với một cái hành lang truyền thống ở miền Tây Nam Bộ. Cái lần điều chỉnh cho cái mẫu nhà này thì mình điều chỉnh cái hành lang nha các bạn. Mình không làm cái hành lang chữ L nữa mà mình làm cái phần cái hành lang trước. Cái hành lang trước thì cách đây khoảng những thập niên 70 80 các bạn, thì bà con ở miền Tây mình có một cái tên gọi nữa, đó chính là cái hàng ba. Và người miền Trung, người miền Bắc thì không gọi là hàng ba mà họ gọi là cái thềm nha các bạn, cái thềm nhà hoặc là cái hiên nhà. Tuy nhiên trong sách vở thì lại ghi là cái sảnh nha các bạn. Như vậy là tùy thuộc vào vùng miền mình sẽ có một cái tên gọi công năng nó sẽ phù hợp. Ví dụ như người miền Tây thì sẽ gọi là cái hàng ba, còn người miền Trung, người miền Bắc thì gọi là cái thềm nhà hoặc là cái hiên nhà, nhưng mà trong sách vở thì gọi là cái phần sảnh. Những cái bạn nào mà nếu biết về cái khái niệm về cái hàng ba nhà thì chắc có lẽ là cũng sinh ra ở những cái thập niên 70 80 và ở những cái vùng quê nông thôn các bạn. Ở những cái thời điểm này thì bà con mình xây dựng với cái mẫu nhà cái hàng ba chữ L phía trước rất là nhiều các bạn, vì cái độ rộng thoáng cũng giống như là cái công năng thuận tiện và cái hành ba này nó mang lại. Nhằm duy trì và phát huy giá trị truyền thống thì ở cái mẫu nhà này mình làm một cái thềm ba nha các bạn. Và cái phần mặt tiền thì được thiết kế là cái cửa 4 cánh và cái cửa sổ. Tại cái vị trí cửa sổ thì là cái thềm ba nha các bạn. Gọi là cái thềm ba thì mình không có bước đi lên đi xuống được mà mình sẽ bước tại cái vị trí tam cấp nha các bạn. Thì cái nhà này được thiết kế là một cái thềm ba nhỏ phía bên tay phải. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà cấp 4 với cái hàng ba truyền thống ở miền Tây Nam Bộ này nhé. Với cái chiều rộng mặt tiền là 7 m và cái chiều sâu là 16 m, được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần thềm ba phía trước là rộng 2,5 m, một phòng khách kim phòng thờ, 3 phòng ngủ, 2 nhà vệ sinh khu vực bếp, một phòng sinh hoạt chung nha các bạn. Có thể nói là công năng nó rất là đầy đủ, nhằm cái mục đích là tối ưu hóa cái diện tích sử dụng cái công năng. Chính vì vậy mà mình muốn điều chỉnh cái hàng ba này lại tại cái vị trí cái hàng ba thì lúc này sử dụng cái công năng đó chính là một cái phòng sinh hoạt chung. Cái điểm mới mẻ và cái điểm mà mình điều chỉnh ở cái mẫu nhà này đó chính là cái phần cửa 4 cánh thì đặt tại cái vị trí phía bên trái chứ không có đặt cái vị trí tâm của nhà nha các bạn. Còn phía bên phải thì sẽ được đặt một cái cửa sổ 4 cánh. Phía trước cái cửa sổ này đó chính là cái hàng ba. Về chiều cao nền thì được thiết kế là bằng tam cấp, tổng chiều cao nền là 750. Còn về cái thân nhà là cao 3,6 m nha các bạn. Cái phần thềm ba thì sẽ được đúc bê tông, từ cái thềm ba trở ra phía sau là tôn một mái. Có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà với cái thềm ba phía trước và nó tối ưu hóa được cái diện tích và cái công năng sử dụng cho cái ngôi nhà này nha các bạn. Tại cái vị trí thềm ba thì mình sẽ làm một cái lan can nha các bạn. Cái lan can này mình giúp mình có tác dụng là để ngồi thư giãn, hoặc là làm một cái bàn uống trà và một cái bàn tiếp khách trong cái trường hợp nhà mình có đám tiệc. Về cái phần cửa thì mình sẽ chọn là cửa nhôm xin pha màu trắng hết cho cái toàn bộ cái ngôi nhà này, nhằm giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên thanh mảnh và nó có một cái nhẹ nhàng hơn nha các bạn. Còn về cái gạch nền đó thì sẽ được chọn là gạch 80-80, cái nền nó màu trắng và cái vân vây đó là màu ghi.
Còn về cửa sổ và cửa phòng thì cũng sẽ được chọn là cửa nhôm Sinpha hết nha các bạn. Và hiện nay thì giá nhôm Sinpha thì nó sẽ dao động khoảng hơn 2 triệu đồng 1m². Còn về cái phần mà trần thì sẽ được chọn là trần thạch cao, vượt cấp hết toàn bộ ở những cái khu vực công năng ở phía bên trong cái ngôi nhà này. Về cái màu sắc thì mình sẽ lấy cái màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn lúc này đó chính là màu xanh tím của hoa đậu biếc nha các bạn. Vì khi mà mình thiết kế cái màu với những cái mẫu nhà bên mình thiết kế với cái màu sắc này thì được rất là nhiều người đón nhận các bạn. Đây chính là một cái màu sắc mà nó có một cái độ trầm nhất định và nó rất là lâu xuống cấp, nó có thể nói là rất là hiện đại và rất là trẻ trung. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm là về cái chi phí xây dựng của cái mẫu nhà này thì được chia ra làm hai phần. Phần nhân công thì nó sẽ dao động khoảng 1 triệu đồng trở lên 1m² nha các bạn. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này nó dao động khoảng 4,2 triệu trở lên 1m², tùy thuộc vào cái cách mình sử dụng vật liệu, cái cách mình trang trí, cũng giống như là cái địa điểm nơi mà mình xây dựng cái ngôi nhà này nha các bạn. Tổng cái diện tích của cái ngôi nhà này là 112m² và mình tạm tính cho gia chủ hoàn thiện gồm có vật liệu và nhân công, nhưng mà chưa tính cái phần nội thất nha các bạn. Nó khoảng là 4,2 triệu 1m², thì tổng cái chi phí xây dựng của ngôi nhà này đó là 470 triệu. Đây có thể nói là một cái chi phí và nó cũng rất là phù hợp với nhiều người. Ở nông thôn mà mình xây dựng được một cái ngôi nhà mà nó có cái mặt tiền rộng khoảng 7m ở trở lên, đó chính là một cái niềm mơ ước và một niềm tự hào của rất là nhiều người luôn các bạn. Về cái mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp. Thì cái cột thì sẽ được thiết kế là cột vuông, kẻ chỉ âm nhằm tạo nên một cái sự cứng cáp cho cái ngôi nhà này. Còn về cái mặt tiền thì sẽ được ốp gạch 80/80 nha các bạn. Cái nền màu trắng giúp cho cái nhà này nó càng trở nên nổi bật hơn, nó có một cái điểm nhấn nhiều hơn. Cái điểm nhấn tiếp theo của cái ngôi nhà này là tại cái vị trí hàng 3 thì sẽ được làm một cái bồn hoa nhỏ xinh, giúp tạo nên một cái mảng xanh và cái không khí nó trở nên mát mẻ hơn khi mình có dịp đứng tại cái hàng 3 này. Sau khi mà điều chỉnh xong cái mẫu nhà này thì mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn. Nó mang ẩn chứa bên trong đó là một cái nét rất là hoài cổ, truyền thống với cái hàng 3 ở miền Tây Nam Bộ xưa, và nó tạo nên một cái hình ảnh mới rất là hiện đại cho cái mẫu nhà này. Tuy nhiên nó vẫn ẩn chứa và giữ gìn bên trong đó là những cái nét rất là truyền thống nha các bạn. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ gửi đến mọi người thêm một cái phiên bản nữa, một cái diện mạo mới của một cái mẫu nhà có cái hàng 3 truyền thống ở cái miền Tây Nam Bộ xưa, để mọi người lựa chọn tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Việc lưu thông gió và ánh sáng của ngôi nhà này nó cũng rất là tốt các bạn, đến từ cái phần cái sảnh trước, cái phần sân sau và phản hở phía bên trái và phía bên phải, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Và mình sẽ đứng tại cái vị trí nào thì nó cũng sẽ phát huy hết cái vẻ đẹp của nó, và ngôi nhà của mình nó sẽ gặp tràn gió và ánh sáng tự nhiên được nhiều hơn. Mình chia sẻ thêm một phần nữa về cái phần cái màu sắc thì cái mẫu nhà này là do chủ đích mình phối cái màu trắng và cái màu nhấn là màu xanh tím của hoa đậu biếc. Trong trường hợp mình không có yêu thích cái màu này thì mình cũng có thể điều chỉnh lại với một cái màu sắc khác theo sở thích và theo phong thủy nha các bạn. Và video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới để mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà với cái hàng 3 truyền thống ở Nam Bộ xưa mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.